Yeah, thank you. Thank you. Lay down, lay down. Smoke will come first. First smoke will come. You is very. Yeah, first smoke will come. Smoke will come. Cháu phải bốc hơi đúng không? Khói nào? Thấy khói đúng không? Có chưa? Sao lâu quá nhỉ? Vừa nó nhanh quá. Check connection. 2 độ mà 2 phút mà giờ được 1 phút rồi. Sao lúc sớm nhanh cơ mà? Chưa? Lúc Hay sớm tối nhanh. điện yếu. Đấy có mùi rồi đấy. Bạn cái này nó phản quang nhìn kinh nhỉ? Đây, anh cầm cái dán ở bên đấy mà xuống. Em bật xuống. Smoke has started. Yeah, I can feel the smoke. Wait. Around it is 170. I think now the time is, the temperature is 170. Mai mốt mày về để tao làm mày còn nhanh hơn mày. I told you, no, 170. It's 170. Yes. Yes. Stop. 189.